đồng ý với cách lựa chọn của bạn Việt không? Cô mời ý kiến của Linh. Con ơi cô, con không đồng ý bởi vì nếu mà mình mất cô thì tình đoàn kết giữa mình và bạn nhà sẽ bị sứt mẻ ạ. Cô cảm ơn con. Con có ý kiến. Cô mời ý kiến của bạn Nam. Con ơi cô, nếu mà bạn Hồng mách cô thì bạn Nhàn ngày hôm sau sẽ bị xấu hổ bởi vì cô giáo phê bình bạn ấy trước lớp ạ. Các con có đồng ý không nhỉ? Thế còn có ý kiến nào nữa không? Cho rằng cái việc lựa chọn này là chưa hợp lý. Có một ý kiến của bạn của con nào? Con thưa cô, ý kiến đó là chưa hợp lý vì nếu bạn Hồng mách cô sẽ làm phiền đến cô giáo ạ.